Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa máy Akai VS-X10. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào và chúng ta xem hiện tượng. Cái đèn màu đỏ standby này vẫn sáng lên, chứng tỏ là cái nguồn 5V standby vẫn bình thường. Tuy nhiên, đối với hầu hết những cái đầu VS khi mà vừa cắm điện vào thì nó phải ở trạng thái off. Khi mà chúng ta mở nguồn thì nó mới on thôi, nhưng mà đối với cái máy này khi vừa cắm điện vào là nó on luôn, nó on điện lên. Chúng ta thấy là cái đèn hi-fi này sáng lên nè. Rồi hai cái đèn LR nữa, chỉ thị âm thanh này nó cũng sáng lên luôn. Rồi cái đèn video này cũng sáng đỏ. Có nghĩa là cái máy này tự động bật nguồn khi mà chúng ta vừa cắm điện. Ngoài ra nó còn có một hiện tượng lạ nữa, đó chính là cái đèn counter này. Nếu bình thường thì counter sẽ hiển thị là 4 số 0, nhưng mà ở đây nó hiển thị là số 7 với lại 3 cái gạch ngang. Ngoài ra cái hộp băng này trong đây nó có đèn và cái đèn này tự phát sáng. Cho dù không có băng bên trong nhưng mà nó vẫn bật cái đèn này lên. Hiện tượng rất là lạ. Bây giờ mình cho thử một cuốn băng vào. Hiện tại thì máy vẫn đút băng bình thường. Bây giờ thử tua băng nè, thì nó không nhận lệnh. Thử play luôn, cũng không nhận lệnh. Cái dàn cơ nó im ru, không có dấu hiệu là motor chạy. Cái đèn counter nó vẫn hiển thị là 7 và 3 dấu gạch. Mình thử nhấn những cái nút khác nó cũng không ăn nè, không nhận lệnh luôn. Mình thử tắt nguồn và mở lại nè, nhưng mà cái nút function tắt mở nguồn này cũng không nhận lệnh. Và chúng ta thấy là cái đèn đỏ này có vẻ như là nó đang chớp. Nó cũng không hẳn on, không hẳn off, mà nó giống như là đang chớp vậy. Cái nút chọn âm thanh hi-fi này thì nó vẫn nhận lệnh nè. Chúng ta có thể là on off hi-fi, rồi có thể là chọn nghe âm thanh trái phải stereo, nó vẫn nhận bình thường. Hai cái nút nhấn dùng để chọn điều chỉnh âm lượng ghi băng này thì vẫn nhận lệnh, vẫn nhận bình thường. Nút TV video thì vẫn nhận lệnh. Và ở đây nó có thêm một cái chuyện lạ nữa, đó chính là cái nút function này tắt mở nguồn nó không có tác dụng. Tuy nhiên nếu mà chúng ta nhấn nó thì là cái đèn video này tắt. Bây giờ mình thử lại nè, mình nhấn cái nút TV video cho cái đèn nó sáng lên, sau đó nhấn nút function để tắt nguồn thì nó lại tắt. Chứng tỏ là cái nút này nó vẫn nhận cái lệnh mà khi mà chúng ta chạm vào cái nút, nhưng mà nó lại không có tác dụng tắt mở nguồn. Mình thử rút điện và cắm lại. Vẫn không có tác dụng. Bấm reset để lấy băng ra cũng không được luôn. Giống như cái hiện tượng là cái máy này đã bị tê liệt vậy. Thì thật ra cái máy lúc trước mình đã sửa và chạy bình thường, chạy rất là tốt. Tuy nhiên để lâu không dùng, sau một khoảng thời gian thì cắm điện vào nó lại bị như vậy. Một cái lỗi rất là lạ. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sửa cái lỗi này. Thì theo kinh nghiệm sửa chữa máy của mình là đối với những cái lỗi như vậy thì thường nó liên quan đến bộ nguồn. Đây chính là khu vực bộ nguồn của máy. Máy này sử dụng nguồn biến áp, và đây chính là mạch điện chỉnh lưu và ổn áp. Ở đây có sử dụng IC-STK5434. Cái mạch này có tác dụng là tạo ra nhiều mức điện áp DC khác nhau để cấp cho những cái mạch chức năng. Chẳng hạn như là tạo ra nguồn 5V nè, rồi nguồn 9V, nguồn 12V. Mình cũng đã gặp rất nhiều trường hợp là một trong những cái đường nguồn này có vấn đề, nó không đủ điện áp, cho nên là khiến một hoặc là một vài cái mạch trong máy không hoạt động được, dẫn đến chuyện là không nhận lệnh. Thì chúng ta đã cùng nhau sửa cái bộ nguồn này trong cái máy Akai VS-X20 rồi. Thì thật ra thì trong trường hợp này mình cũng kiểm tra phần mạch nguồn, đo điện áp các chân của IC-STK cũng như là những cái điểm những cái tụ nguồn, thì là mình thấy là điện áp vẫn bình thường, vẫn có nguồn 12V, vẫn có nguồn 9V, vẫn có nguồn 16V. Chứng tỏ là cái máy này là không bị hỏng phần nguồn. Và cái lỗi ở máy này nó là thuộc về lỗi điện chứ không phải lỗi cơ khí. Tại vì khi chúng ta cho băng vào thì phần hộp băng này vẫn chạy bình thường, hộp băng không bị kẹt.
Thì đa phần những cái trường hợp như vậy là đối với những cái thợ mà không chuyên về điện tử thì sẽ phán ngay cái bệnh này liên quan đến là chết vi điều khiển, chết IC điều khiển, dẫn đến là máy này không nhận lệnh. Thì cũng như đây chính là một cái câu rất là phổ biến khi mà chúng ta đưa cái máy VHS cho những người thợ không chuyên ha. Họ cứ bảo là chết vi điều khiển không thể thay được. Nhưng mà thật sự đối với mình á, là khi mình sửa một cái máy nào á, cái quan điểm của mình là mình phải tìm hiểu kỹ cái nguyên nhân, tìm hiểu kỹ cái mặt nó thiết kế như thế nào, điều tra rõ để mà sửa được, chứ không có nào mà phán bừa chết IC này, chết IC kia được. Theo mình thì trong trường hợp của máy này thì không phải do chết IC điều khiển. Mặc dù là những cái nút nhấn này không nhận lệnh, nhưng mà khi chúng ta cho băng vào thì nó vẫn nút băng bình thường. Tức là cái hệ thống mà đọc tín hiệu cảm biến băng nè, rồi điều khiển motor cho băng vào đúng vị trí vẫn hoạt động bình thường. Cũng như là một vài cái nút nhấn ở mặt trước nó vẫn nhận lệnh bình thường. Nếu như mà cái lỗi chết vi điều khiển thật sự á, thì hộp băng sẽ không hoạt động và tất cả các nút này đều cũng không nhận lệnh luôn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu lại về cấu trúc mạch của máy này. Phía bên phải có một tấm mạch servo. Tấm mạch này dùng để điều khiển tốc độ và pha của các motor. Ngoài ra ở phía sau đây còn có một tấm mạch nữa. Trên đây có một vi điều khiển nhiều chân. Vi điều khiển này có tác dụng là điều khiển các hoạt động của dàn cơ, điều khiển motor loading, điều khiển motor nuốt băng nè, rồi đọc các cảm biến. Phía bên trái của máy có một tấm mạch nhỏ. Tấm mạch này được gọi là mạch driver cho dàn cơ. Trên đây có các IC lái cầu H dùng để điều khiển motor loading. Rồi sẽ có một con IC dùng để mở rộng I/O để xuất ra các tín hiệu output và đọc các tín hiệu từ cảm biến. Và tất nhiên là cái mạch driver này nó sẽ giao tiếp với lại mạch vi điều khiển dàn cơ. Đây chính là phía dưới của máy. Đây chính là mạch tuner RF dùng để chọn kênh. Và ở đây chúng ta thấy là có thêm một vi điều khiển nhiều chân nữa. Và vi điều khiển này có tác dụng là điều khiển các hoạt động của phần tuner chọn kênh, rồi điều khiển hiển thị data lên màn hình. Ngoài ra phía mặt trước của máy này sẽ còn có thêm một vi điều khiển nữa. Vi điều khiển này có tác dụng là nhận lệnh từ phím nhấn và xử lý về hiển thị các thông tin như là đèn LED 7 đoạn và các đèn LED dùng để chỉ thị các mốc hoạt động của máy. Tức là ở trong máy này sẽ có tổng cộng là 3 vi điều khiển. Là sơ đồ khối phần điều khiển của máy. Ở đây chúng ta sẽ thấy là có 3 vi điều khiển. Vi điều khiển bên trái này đó chính là vi điều khiển ở bảng điều khiển phía trước. Nó sẽ nhận tín hiệu từ ma trận phím, rồi điều khiển về đèn LED 7 đoạn, hiển thị counter nè, rồi nó sẽ nhận tín hiệu từ remote hồng ngoại. Rồi đây chính là vi điều khiển dùng để điều khiển dàn cơ, điều khiển các motor. Và đây chính là vi điều khiển của mạch RF tuner, hiển thị thông tin lên màn hình. Thì như chúng ta quan sát hiện tượng lúc nãy, do là ở bàn phím mà chúng ta nhấn phím thì nó vẫn nhận một vài phím vẫn nhận lệnh, có nghĩa là cái vi điều khiển này vẫn bình thường, chưa bị hư. Rồi ngoài ra khi chúng ta cho băng vào á, thì là nó vẫn nhận sensor băng, rồi nó vẫn điều khiển motor sao cho đẩy băng vào đúng vị trí, có nghĩa là vi điều khiển này vẫn chưa bị hư, vẫn bình thường. Còn vi điều khiển ở đây thì nó không ảnh hưởng đến hoạt động của máy, nó chỉ có tác dụng ở cái mode play hiển thị màn hình mà thôi, cho nên là tạm thời chúng ta không quan tâm đến vi điều khiển này. Thì theo chúng ta phân tích thì là cả 3 vi điều khiển này chưa bị hư. Nhưng mà cái hiện tượng mà chúng ta thấy là khi mà chúng ta nhấn những cái phím ở đây thì cái thông điệp này nó sẽ không truyền đến vi điều khiển dàn cơ. Có nghĩa là cái phần truyền dữ liệu, truyền thông tin từ giữa vi điều khiển này đến con này nó có vấn đề, thì có khả năng nó liên quan đến cái ngõ giao tiếp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cấu trúc giao tiếp của những IC này. Sau khi tìm hiểu về sơ đồ nguyên lý thì mình nhận thấy rằng giao thức giao tiếp dữ liệu giữa những vi điều khiển ở đây sử dụng đó chính là giao thức SPI. Thì do trong clip này cái thời gian có hạn cho nên là mình xin phép là không đề cập sâu về lý thuyết của cái giao thức này. Thì cái giao thức này nó chuyên dùng để trao đổi dữ liệu giữa hai vi điều khiển hoặc là hai thiết bị với nhau.
mình tạm gọi đó chính là IC số 1, IC số 1 và IC số 2. Thì trong lúc hoạt động, hai IC này cần phải truyền dữ liệu qua lại. Thì để truyền dữ liệu thì giao thức SPI này, thứ nhất là nó sẽ cần có một cái chân truyền dữ liệu từ IC số 1 qua chân số 2. Ở IC số 1 này, cái chân này được gọi là SO hay còn gọi là Serial Output, tức là chân này sẽ là truyền dữ liệu. Thì tất nhiên khi truyền qua thì cái chân IC2 này sẽ gọi cái chân này là SI hay còn gọi là Serial Input, dùng để nhận tín hiệu. Thì cái tín hiệu ở đây đó chính là những cái dạng chuỗi xung dữ liệu, chuỗi bit. Và IC số 2 muốn truyền ra cho IC số 1 thì nó cũng sẽ có một cái chân gọi là SO Serial Output nè, nó truyền data đến IC số 1. Và khi mà truyền đến IC số 1 này sẽ gọi cái chân này chính là SI, tức là Serial Input. Chúng ta thấy là dữ liệu này nó đi dạng đối ngẫu với nhau. Và do là giao thức SPI cho nên là nó sẽ cần có thêm một cái chân nữa, chân xung clock, được dùng để đồng bộ tín hiệu. Thì nó khác với lại những cái giao thức chẳng hạn như là UART, RS232. Thì giao thức SPI này nó có thêm một cái chân clock, ký hiệu là CLK hay còn gọi là SC. Cái xung lock này có tác dụng là đồng bộ hóa dữ liệu, giúp cho truyền dữ liệu này có thể diễn ra ở tốc độ cao mà ít bị lỗi. Vậy thì chân clock này nó sẽ do IC nào phát qua? Thì trong lúc thiết kế thì họ sẽ quy ước thiết kế ra sẽ có một con IC làm nhiệm vụ phát ở xung clock và IC kia nhận lại. Thì IC nào phát ở xung clock này được gọi là master hay còn gọi là IC chủ, và IC nhận xung clock được gọi là IC slave hay còn gọi là IC tớ. Thì đây chính là cấu trúc của bộ truyền SPI cơ bản. Bộ truyền cơ bản này sẽ có hai IC giao tiếp với nhau, truyền data dữ liệu. Đây chính là hai chân dữ liệu và đây chính là cái chân xung clock dùng để đồng bộ. Vậy thì trong trường hợp có nhiều IC thì những IC này sẽ kết nối như thế nào? Thì mình sẽ trình bày qua một cái phương án SPI truyền giữa nhiều thiết bị. Ở đây mình sẽ có một con IC gọi là IC số 1 và ở đây sẽ có hai con IC nhận dữ liệu là IC2 và IC3. Thì đối với hệ thống mà có nhiều IC thì chắc chắn nó sẽ có một con đứng ra làm master và những con còn lại sẽ là slave. IC master sẽ là IC chủ động phát tín hiệu. Chân SO này sẽ phát ra và nó sẽ sử dụng chung đường truyền. Khi mà master này phát dữ liệu ra thì là tất cả các IC slave đều nhận được dữ liệu và xung clock cũng vậy. Tuy nhiên nếu như slave mà muốn gửi dữ liệu qua master thì sẽ nối như thế nào? Giả sử như là slave số 1 và slave số 2 này nối chung đường dữ liệu và đưa vào IC master thì nó sẽ xảy ra một cái hiện tượng, đó chính là hiện tượng xung đột đường truyền dữ liệu. Tại vì có khả năng là hai IC nó gửi cùng một lúc, thì nếu mà gửi cùng một lúc như vậy thì là data sẽ bị xung đột. Cho nên là trong phương án mà có nhiều slave thì chắc chắn sẽ có thêm một cái mặt nữa, đó chính là một cái mặt dùng để chọn tín hiệu. SI nè, nó sẽ có một cái công tắc dùng để chọn. Và tại một thời điểm này, chân SI này chỉ được nhận một trong những tín hiệu serial out của những cái slave. Và ở đây công tắc này sẽ được điều khiển bằng một cái ngõ chọn địa chỉ. Địa chỉ này sẽ do master quyết định. Quay trở lại sơ đồ khối của máy AKVS X10
Chúng ta thấy rằng trong 3 vi điều khiển này sẽ có một IC đứng ra làm master, đó chính là IC nằm ở bảng điều khiển phía trước của máy, và 2 IC còn lại đó chính là đóng vai trò là slave. Và đối với từng IC này chúng ta thấy là nó sẽ quy ước chân. Chân clock được ký hiệu là SC, rồi chân SO này chính là serial out, SI này đó chính là serial in. Rồi ở các slave cũng vậy nè, nó sẽ có chân clock nè, chân data out, data in. Ở đây cũng vậy. Thì như chúng ta thấy là sơ đồ mạch điện này, chân data out từ phía master này nó sẽ truyền đến cả hai slave, chân SI nè, rồi truyền vào SI ở đây. Rồi chân SC này sẽ làm xung đồng bộ clock nè, SC nè. Còn đối với khi mà hai IC slave mà muốn truyền dữ liệu lại về con master này thì nó sẽ truyền thông qua một cái bộ được gọi là transfer data selector. Cái bộ này giống như cái công tắc điện tử vậy, nó cho phép là chọn một trong hai luồng dữ liệu từ một hoặc hai IC này đến, và nó chọn một trong hai đưa vào cái IC master này. Thì đây chính là sơ đồ khối dùng để mô tả việc kết nối dữ liệu giữa những IC với nhau. Thì chi tiết hơn chúng ta sẽ tìm hiểu về cái sơ đồ nguyên lý, tức là sơ đồ chi tiết này. Chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn về cái khối data transfer selector này. Đây chính là IC master, và đây chính là hai connector dùng để kết nối đến hai mạch. Mạch này đó chính là mạch tuner RF, và cái connector này dùng để truyền đến IC điều khiển nhân cơ nè, system control. Và cái khối transfer data selector này nó được triển khai thành một cái mạch như vậy, sử dụng những cái cổng logic. Thì chẳng qua đây chính là một cái khối dùng để chọn data thôi, nó giống như công tắc điện tử vậy, sử dụng cổng logic. Và ở đây sẽ có hai IC là bao gồm là cổng O và cổng NO. Cổng O chính là IC 4071 và cổng NO đó chính là IC 4001. Ngoài ra IC master này sẽ có hai chân dùng để chọn địa chỉ, hay còn gọi là quyết định xem nhận dữ liệu từ cái mạch nào, đó chính là chân system và chân EMS. Và hai cái chân này nó sẽ đưa đến cái mạch logic này dùng để chọn. Thì trong trường hợp của chúng ta là chúng ta nghi ngờ là cái khối truyền dữ liệu, nhận dữ liệu những IC này có vấn đề, cho nên chúng ta sẽ kiểm tra những cái tín hiệu data và xung clock. Đầu tiên chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu xung clock từ phía bên master chuyển đến hai mạch còn lại. Chúng ta sẽ đo ở những connector này, B120 chân số 4 và B131 chân số 5. Đây chính là B131, chúng ta sẽ đo chân số 5 nè. Ở chân số 5 này vẫn có tín hiệu xung clock. Tiếp đến chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu data từ IC điều khiển hệ thống gửi lên bảng điều khiển, đó chính là chân số 3 SI. Ở chân số 3 này vẫn có chuỗi xung data từ IC điều khiển hệ thống gửi lên. Tín hiệu chân số 3 này vẫn có nè, nó sẽ đi qua cái mạch dùng để chọn kênh, sử dụng những IC cổng logic, và sau đó đưa qua một con transistor đệm TR7, và tín hiệu sẽ được lấy ra ở chân C, đưa vào chân số 23 của IC panel. Chân số 23 là chân SI này, chúng ta sẽ đo xem nó có nhận được data hay không. Đây chính là chân số 23 nè. Ở đây hoàn toàn không có tín hiệu, và mức logic ở đây chính là mức logic cao, mức 2. Ở đây thì có data đưa vào cổng logic, còn chân số 23 này thì không có xung. Bây giờ chúng ta sẽ dò ngược từ chân số 23 về các cổng logic. Đầu tiên chúng ta sẽ đo dạng xung ở IC4 chân số 11, tức là ngõ ra của cổng O nè. Đây chính là IC4. Mình sẽ đo chân số 11 nè, 14, 13, 12, 11 vào chân này nè. Ở đây không có tín hiệu, không có xung, và mức logic ở đây là mức logic 0. Vừa rồi chúng ta đo ở đây chính là mức 1 nè, ở đây là mức 0. Qua transistor nó sẽ bị đảo,
Cái cổng O này nó sẽ O hai tín hiệu lại, đó chính là chân số 13 và chân số 12. Thì đối với cái cổng O này, nếu như một trong hai chân này có tín hiệu xung thì ngõ ra sẽ có xung. Do là cái ngõ ra của nó là mức 0 rồi, bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra xem IC4 này có hư hay không, bằng cách chúng ta sẽ đo xung ở chân số 12 và chân số 13 xem như thế nào. Đây chính là chân số 12 nè. Chân số 12 này có xung, có cái xung mà data từ bên phía System Control gửi về. Đây là chúng ta vừa đo chân số 12 này để có xung nè, có xung. Thì đối với cái cổng O này, cho dù là cái chân số 12 này là có xung mà chân số 13 này là tín hiệu gì chăng nữa, thì bắt buộc cái chân số 11 này nó phải có mức logic khác không, có thể là xung hoặc là mức 1, mà ở đây chúng ta đo ra mức 0. Như vậy là cái IC4 này đã bị hỏng rồi, tức là tín hiệu nó sẽ không truyền qua được, và cái chân 11 này luôn ở mức 0, vì vậy là IC4 này bị hỏng. Ở đây chính là IC4071 cổng O. Chúng ta sẽ tháo cái mạch này ra và chúng ta thay IC. Đây chính là IC4, IC4071 cổng O, và IC đều có hãng Sanyo sản xuất. Bây giờ chúng ta sẽ tháo nó ra và thay IC mới vào. Đây chính là IC4071 đã bị hỏng, IC cổng O. Bây giờ chúng ta sẽ thay IC mới vào. IC mới này của hãng TI. Sau khi thay IC, chúng ta sẽ cùng nhau test máy thử. Bây giờ mình thử bật nguồn lên nè. Bây giờ là đã nhận lệnh rồi, mình bấm nguồn nè thì nguồn đã lên, counter đã hiển thị những số 0. Bây giờ mình thử lấy băng ra nè. Đấy, vậy là cái phần giao tiếp với những IC này đã bình thường rồi. Tức là khi mà chúng ta nhấn những cái phím ở phía trước thì là những cái thông điệp này, những cái data nó sẽ gửi đến cho mạch điều khiển dàn cơ, mà mạch điều khiển dàn cơ này sẽ điều khiển dàn cơ chạy đúng. Bây giờ mình thử test băng khác nè, cho băng vào nè. Bây giờ thử tua băng nè, tua băng bình thường, stop, tua theo chiều ngược nè, stop. Bây giờ là play. Hiện tại thì máy lên hình và tiếng bình thường. Tiếng của máy Akai này rất là hay. Cái đèn TPU chỉ thị mức âm thanh này bình thường. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa máy Akai VSX10. Cái lỗi mà chúng ta thấy là nhấn những cái phím ở phía trước mặt máy thì là máy không nhận lệnh và không hoạt động. Thì thoạt nhìn thì cái hiện tượng này giống như là hiện tượng bị chết với điều khiển, nhưng mà sau khi chúng ta phân tích mạch, chúng ta phát hiện ra là đây chính là một cái lỗi không giao tiếp được giữa hai cái bao mạch với nhau, và chúng ta đã sửa lỗi này bằng cách là thay một IC Logic 4071. Thì thật ra thì trong quá trình sửa máy mình cũng đã sửa rất là nhiều những cái lỗi liên quan đến khởi động rồi giao tiếp dữ liệu những bao mạch. Thì
cái trường hợp con máy AK VSX10 này thuộc cái trường hợp là rất là đơn giản, tại vì cái giao thức ở đây chính là giao thức SPI. Còn đối với những cái máy cổ, những cái máy chuyên dụng mà sử dụng cái giao thức song song thì nó sẽ khó hơn. Thì nếu như có cơ hội mà gặp những cái ca đấy thì mình sẽ lại chia sẻ với các bạn về cái quá trình mình sửa máy. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.